Hey, xin chào các bạn, mình là Vương và trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn top 3 bắt chuột tốt nhất để chơi game trong tầm giá dưới 500.000. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu với tấm lót chuột rẻ nhất trong 3 tấm lót chuột mình sẽ review trong video này. Thì đây là bắt chuột IKEA Lensbellare. Đúng vậy, đây là một cái tấm lót chuột đến từ IKEA, là một cái hãng bán đồ nội thất nổi tiếng của Thụy Điển. Thì cái tấm lót chuột này á, nó ra đời dựa trên cái sự hợp tác của cái hãng IKEA với lại cái hãng Asus ROG nha, là một cái hãng gọi là gaming cũng khá là nổi tiếng. Bạn có thể tìm thấy cái badge này ở trên Shopee với cái giá là 285.000. Thì đây là một cái badge chuột vải không có bo viền và với cái bề mặt nó khá là mượt trên da, nhưng mà với mình á, thì mình nghĩ nó chưa gọi là mượt đâu nha. Kiểu nếu mà bạn thử sờ cái bàn tay của bạn lên cái bát chuột, các bạn sẽ cảm nhận nó sẽ vẫn còn hơi thô, kiểu nó vẫn có ma sát các bạn, nhưng mà so với những cái tấm bát chuột vải khác thì nó vẫn thuộc dạng gọi là mượt hơn á các bạn, không? Thì cái bát này á chỉ có option màu đen hoặc là màu xám có hình thôi. Khi mà bạn đặt mua cái bát này á, nó sẽ được giao trong một cái hộp giống như vậy, kiểu cái hộp nó hình than giống như nè. Thì cái tấm bát chuột á nó sẽ được bao trong một cái miếng ni lông. Thì miếng ni lông đó thì bạn chỉ được dùng một lần thôi, tại vì kiểu bạn phải xé ra thì nó hư rồi đó. Khi mà mình lấy ra thì mình thấy nó nằm phẳng luôn các bạn, nó nằm phẳng và nó không có bị cong cái phần nào á. Mình cũng khá là ngạc nhiên. Cái ấn tượng đầu tiên khi mà mở cái bát này ra đó chính là cái mùi nó khá là nồng. Cái mùi nó nồng giống như kiểu mùi cao su, kiểu như cái mùi của một cái chổi nhiều bụi rồi mùi muối ớt, kiểu như khó tả lắm. Nhưng mà mình dùng được một khoảng thời gian á thì nó cũng bay bớt đi, và ở thời điểm hiện tại á, thì nó cũng hết rồi. Kích thước của tấm lót chuột này là 44 nhân cho 36 cm, cũng khá là dị, kiểu nó nằm giữa size M với lại size L á. Thì mình dùng sen cũng gọi là trung bình đi, là 850 dpi sen 1 trong CS2 và 0.314 trong Valorant, là khoảng 48.9 cm trên 360. Với mình thì cái kích thước này nó dùng vẫn ok. Mình thì mình kiểu như mình em theo kiểu một nửa, kiểu mình không có đặt nguyên cánh tay lên cái bát chuột, các bạn không? Kiểu mình đặt một nửa cái cánh tay của mình lên cái bát chuột thôi. Mình dùng vẫn ok, và cũng khá là hiếm khi mà mình gọi là flick vượt qua ngoài cái bát này. Nhưng mà đây có thể là một cái vấn đề đối với những các bạn nào mà dùng sen chậm hơn, hoặc là các bạn em bằng cái cánh tay á, thì kích thước này có thể hơi nhỏ so với cái nhu cầu của bạn. Độ dày của bát chuột này là 4mm, ở đây mình đo được là 4.3mm luôn các bạn. 4.3mm thì cái độ dày này mình cũng khá là thích nha, mình thấy nó rất là ok. Những cái bát mà nó dày á, mình cảm thấy xài nó cảm giác nó chất lượng hơn. Còn về cái độ mềm á, mình thấy đây là một cái bát nó khá là cứng nha. Mình chưa xài những cái bát mà đế Poron, nhưng mà kiểu như mình cảm nhận là cái đế này nó cứng hơn những cái đế mà thuộc dạng mid hoặc là dạng firm á, thì nó rất là cứng các bạn. Cái việc mà nó cứng như vậy á, với một số bạn thì có thể các bạn không thích, nhưng mà đây cũng là một đặc tính cũng tốt. Tại vì tuy nó không có control như những cái pad mà nó mềm hơn á, như là soft hoặc là ít soft, nhưng mà nó sẽ cho bạn một cái cảm giác nó ổn định hơn. Khi bạn dùng những cái pad mà nó mềm quá, khi mà bạn lâm vào những cái tình huống mà nó căng thẳng á, kiểu bạn clutch hay là rồi bạn run á, căng thẳng á bạn không, thì đôi khi các bạn sẽ dùng lực đè nhiều quá, hoặc là đôi khi các bạn đè ít quá, kiểu cảm giác nó sẽ không có được ổn định. Còn bát này là một cái bát cứng á, dù các bạn đè ít hay đè nhiều thì nó không có ảnh hưởng quá là nhiều với cái độ lướt á, nên là cái hiệu năng nó sẽ ổn định hơn, các bạn không? Ok, thì đế của bát này á là đế cao su và cái thiết kế của nó khá là lạ, nhưng mà khi mà mình dùng nó thì nó không có bị nhúc nhích nè. Kiểu bây giờ mình đang giữ cái bàn lại để mình di chuyển cái bát chuột mà bạn thấy nó đứng im không, rất là tốt nha. Thì mình dùng mình thấy nó không bị nhúc nhích thế nào. Còn về tốc độ thì theo mình nó thuộc dạng gọi là control, nhưng mà nó vẫn gọi là nó vẫn nhanh hơn so với những cái pad control phổ biến khác. Ví dụ như là theo mình nghĩ là QCK hoặc là Gigantos V2, cái tốc độ của nó nằm giữa trung bình với lại control các bạn không, kiểu nó nằm giữa đó. Thì như các bạn thấy ở cái spreadsheet này thì mình sẽ để link ở dưới phần mô tả. Thì cái pad IKEA nó sẽ chậm hơn Aqua Control Plus và nó sẽ nhanh hơn Lethal Gaming Gear Saturn Pro, QCK Plus và Gigantos V2. Cái tốc độ này nó cũng gọi là trung bình đi, trung bình mà nó nghiêng về control một tí á, kiểu giống vậy. Về sự khác biệt giữa cái trục X và Y á, kiểu như bề ngang và bề dọc á, thì mình cảm nhận là nó khá là cân bằng. Có thể là cái trục Y nó sẽ chậm hơn một tí so với cái trục X. Thì lưu ý là cái tốc độ của cái bát chuột á, nó cũng sẽ phụ thuộc vào cái cân nặng của con chuột, cái fit chuột và cái cách mà bạn cầm con chuột, kiểu như cái grip style của bạn á, kiểu bạn cầm fingertip, claw hay là palm á, nó cũng ảnh hưởng tới cái tốc độ của cái bát chuột. Ví dụ như là với con chuột Viper Mini là một con chuột nặng cỡ 61 gram, thì cái IKEA nó sẽ thành một cái bát
control, mà control thuộc dạng chậm luôn nha, control chậm. Còn Cooler Master 1720 thì nó nặng cỡ 49 gram. Thì IKEA nó sẽ vẫn control nhưng mà nó sẽ lướt mượt hơn với lại Viper Mini. Còn con chuột Damoshock M3 Micro, con chuột rất là nhỏ nha các bạn, chuột rất là nhỏ, chuột này còn nhỏ hơn Viper Mini, nó còn nhỏ hơn X Mini. Nói chung là ở thời điểm hiện tại đây là con chuột gaming full size nhỏ nhất. Thì con chuột này á, cái cân nặng của nó là cỡ 42 gram, còn cân nặng thực tế thì mình nghĩ nó cỡ đâu đó 44 gram theo mình thấy trên mấy cái video trên YouTube á. Thì cái bát IKEA nó sẽ cảm giác nó giống như một cái bát trung bình hơn á các bạn không, kiểu nó cảm giác nó nhanh hơn. Vậy nên là các bạn khi mà xem tốc độ của cái lóc chuột á cũng chỉ để tham khảo thôi, tại vì bạn phải xem xét đến cái việc mà cái cân nặng của con chuột bạn, cái fit chuột của bạn, cái cách cầm của bạn nha. Ví dụ như bạn cầm kiểu fingertip cảm giác nó sẽ nhanh hơn, khi bạn cầm claw thì cảm giác nó sẽ gọi là trung bình ha, còn palm thì cảm giác nó sẽ chậm hơn, kiểu như vậy. Ok, còn nói đến phần thiết kế thì mình thấy cực kỳ thích cái thiết kế này luôn. Ngoài cái kích thước lạ lùng và cái việc mà nó không có bo viền á thì mình không có gì để chê với cái thiết kế này á, hiểu không? Kiểu như mình rất là thích những cái bát mà nó gọi là nó full black giống như vậy, kiểu như đen thù lùi giống như nè, và kiểu như nó không có cái logo vậy các bạn, không? Kiểu như nó nhìn rất là tối giản. Và cái mà mình thích nhất của cái bát này á, đó chính là cái phần mát, cái phần tag á, là nó được dán ở dưới cái đế con chuột. Mình không biết cái thiết kế này là do IKEA hay là thằng ROG nó thiết kế. Mình rất là gọi là cộng 100 respect cho cái người đã thiết kế cái này ha. Cái mát nó nằm ở dưới đế giống vậy á, thì bạn kiểu như bạn có thể di chuột tự do thoải mái ha, kiểu bạn có thể di chuột ở bất cứ đâu mà bạn muốn các bạn không, kiểu đây mà bạn không cần lo phải gọi là vướng víu á. Cộng thêm việc là nó không có bo viền nữa, nên là kiểu như bạn muốn di ở đâu cũng được nha, rất là ok. Còn về cái độ bền á thì mình dùng cỡ 6 đến 7 tháng thì mình mới cảm thấy là nó chậm lại. Nhưng mà mình cũng không phải là kiểu try hard ngày đêm nữa bạn, kiểu mỗi tuần mình chơi có 2-3 ngày thôi, và mỗi ngày đó thì mình cũng chơi cỡ 3 đến 4 tiếng thôi. Nhưng mà mình thấy nó rất là ok ha. Cái việc mà nó kháng ẩm và nó kháng bụi cũng khá là tốt nha. Kiểu như nó không phải là quá là xịn sò đâu, nhưng mà nó vẫn đủ để các bạn xài phải không? Đặc biệt là với cái tầm giá này nữa. Nói chung thì đây là một cái bát chuột mình thấy cực kỳ ngon, với cái giá là cỡ 285.000. Lúc mình mua mình săn sale còn giảm xuống còn 260 mấy, 250 á, thì mình thấy cái giá nó rất là ok. Nếu các bạn còn nghi ngờ về cái chất lượng của cái bát này á, thì các bạn yên tâm. Botzzy á là một cái ông youtuber review gaming gear khá nổi tiếng, thì đã cho cái bát này vào gọi là hạng A trong cái bảng xếp hạng lót chuột của ổng vào năm 2022. Ở năm 2024 á, thì nó tuột xuống hạng B, nó vẫn gọi là tốt hơn trung bình á. Hoặc là ông Good Enough Tech Reviews, ổng cũng đánh giá cao cái bát này và ổng đã lựa chọn cái bát này làm gọi là Artisan Zero phiên bản Bollywood á. Rồi còn có House Gaming cũng so sánh cái bát IKEA với lại cái bát Vaxi BB, theo mình nhớ không lầm là nó mắc gấp 6 lần bát IKEA nha. Đương nhiên thì nếu mà nói về chất lượng thì IKEA nó sẽ thua rồi, nhưng mà nói về cái chất lượng mà bạn có được với là cái số tiền bỏ ra thì cái bát IKEA nó sẽ đáng hơn ha. Ngoài ra còn có ông Melon FPS, ông cũng có review bát này. Thì nói chung thì đây là một cái bát chuột có cái style theo kiểu QCK Heavy, Giantet V2, Vaxi BB, nhưng mà với cái giá rẻ hơn khá là nhiều, mà bạn không cần phải đánh đổi gì về cái chất lượng á. Ngoài cái thước ra, nó chỉ có một cái thước này thôi. Mình cực kỳ recommend cái bát này cho những bạn nào mà thích bát chuột vải không có bo viền để bạn chơi. Kiểu như cái bát này bạn có thể chơi được nhiều thể loại game khác nhau, không chỉ là CS2, Valorant. Mình nghĩ là bạn vẫn có thể chơi được những cái tựa game tốc độ nhanh như là Apex, Overwatch, hay tựa game mới ra mắt mấy tháng trước là Deadlock. Mình nghĩ là các bạn vẫn có thể chơi được. Đây là một cái bát trung bình control, kiểu nó có tốc độ khá là an toàn á, mà mình nghĩ là nhiều bạn sẽ rất là thích. Ok, thì đến với bát chuột tiếp theo thì đây là bát BK Control 1. Cái bát này bạn có thể tìm thấy trên Lazada hoặc là AliExpress với cái giá cỡ từ 290 đến 350k nha. Thì mình mua trên Lazada. Thì đây là một tấm lót chuột được tạo ra bởi những cái pháp sư Trung Hoa trên AliExpress, mà những cái pháp sư Trung Hoa thì nổi tiếng với việc làm ra những sản phẩm giá rẻ và chất lượng thì như đầu bụt. Nhưng với tấm lót chuột này thì là chuyện khác, ngon bổ rẻ là có thiệt nha các bạn. Thì đây là một cái bát chuột có bề mặt nó kiểu như hybrid, kiểu nó cộm nha, nó có bo viền và đế của nó là đế cao su nha các bạn. Kiểu về cơ bản á, thì thằng BK Control 1 được nhiều người trong cộng đồng gaming gear so sánh là Aqua Control 2, nhưng với cái giá rẻ gấp đôi các bạn. Thì bề mặt
của cái con này nó khá là nhám và thô nha các bạn, nên là bạn nào mà có da nhạy cảm á thì bạn cũng nên cân nhắc kỹ trước khi mua. Còn với mình á thì nó cũng không đến nỗi quá khó chịu đâu, có thể là do mình gầy quá có thể là do mình ốm quá nên là nó cũng không có ảnh hưởng gì nhiều. Thì bát này sẽ chỉ có kích thước là 45cm nhân cho 40cm, độ dày của nó sẽ cỡ 4.1 gọi là 4mm đó các bạn. Thì mình thấy cái kích thước này nó rất là ok đó mình, kiểu nó không quá nhỏ cũng không quá to, nhưng mà đối với những bạn mà nào mà em cánh tay á, thì bạn cũng đo thử coi cánh tay mình có vừa không trước khi bạn quyết định mua. Thì bát này trên Lazada hiện nó có 3 màu đen, màu xám, màu hồng, có màu đỏ nữa. Thì cái tấm nốt chuột này á, nó sẽ được giao cho một cái hộp giống như vậy. Lúc mà nó giao mình á là cái phần đít nó hơi bị bung ra, kiểu như cái bát nó hơi dài quá so với cái hộp, phải không? Cái miếng lót chuột này á nó sẽ được bỏ cho một cái bao có cái dây kéo lại giống như vậy. Nó cũng giống với lại Aqua Control 2, Aqua Control Plus á, nhưng mà thằng này xịn hơn là nó có cái dây để kéo lại ha. Thì BK nó nghĩa là Picky May, chắc cái hãng chính thức nó tên là BK Gamer. BK Gamer là tên YouTube của thằng bạn mình nhưng mà nó là chữ B, này chữ B. Thì khi mới mở cái bát chuột này ra thì nó sẽ không có nằm phẳng hoàn toàn nha, nó không có giống như kia mà nó hơi bị cong lại ở cái phần bên trái này nè, nhưng mà mình dùng cỡ một tuần nó cũng phẳng lại thôi ha, nên các bạn yên tâm. Còn cái mùi cao su của con này thì mình thấy nó nồng hơn thằng kia nữa bạn, nó nồng đúng kiểu mùi cao su luôn nha, nó không có giống IKEA là nó nồng kiểu độc lạ hơn bạn. IKEA là cái mùi nó độc lạ bình dương hơn, mùi cao su mà nó nồng nguyên cái phòng mình luôn các bạn. Còn về cái độ mềm á thì mình thấy là cái thằng này nó sẽ mềm hơn cái thằng IKEA một tí, nhưng mà cái bát này nó vẫn thuộc dạng là bát cứng nha bạn, kiểu như mình nhấn về mình cảm nhận là nó sẽ mềm hơn IKEA. Còn về cái đế á thì mình thấy cái đế của thằng BK Control 1 cũng gọi là ổn, khi mình dùng nó cũng không bị nhúc nhích, nhưng mình để ý á, mình đẩy một cái là nó sẽ di chuyển nè bạn thấy không. Còn thằng IKEA là mình đẩy một cái là nó đứng im, nó không di chuyển. Còn thằng BK Control 1 á là bạn thấy nó di chuyển không ha. Thì vậy nên là cái đế của thằng IKEA nó sẽ mình thấy nó ok hơn đế này. Có thể là do thằng IKEA nó nặng hơn, nhưng mà mình thấy nó gọi là vẫn ổn thôi. Còn về cái phần bo viền của cái bát này á thì phải gọi là đỉnh. Khi mà bạn so với lại cái viền của Aqua Control á thì bạn thấy là cái viền của thằng BK á nó mỏng hơn và nó thấp hơn, kiểu như cái viền nó sẽ thấp gần bằng với lại cái bề mặt của lót chuột, kiểu nó nhô lên cỡ 0 mấy mm á. Thì cái viền mà nó mỏng hơn và nó thấp hơn như vậy á thì khi mà các bạn lỡ di chuột lố tới cái viền á nó cũng sẽ không có cảm giác bị khựng lại, phải không? Kiểu ở đây nè, ví dụ này kiểu nó sẽ không có bị dừng lại, phải không? Cảm giác nó sẽ tự do hơn. Tuy là khi mình di tới đây á thì mình vẫn cảm nhận được cái viền một tí, nhưng mà mình nghĩ là cái viền này nó vẫn rất là tốt so với những cái bát mà trong cùng tầm giá, là phải nói cái viền này nó ngon hơn nhiều ha. Còn về cái bề mặt của nó thì nó giống y xì đúc với lại Aqua Control Plus, Aqua Control 2 các bạn. Thì theo cái ông youtuber Fraguas64 á thì cái bề mặt này nó sẽ nhìn giống Aqua Control 2, nhưng mà khi các bạn sờ tay vào á thì nó sẽ giống hơn với lại Aqua Control Plus. Nhưng theo mình biết á, thằng BK á nó sẽ ít nhám và nó ít thô hơn Aqua Control Plus, Aqua Control 2. Khi mà bạn dùng á nó sẽ cảm giác nó sẽ thoải mái hơn. Thì đây là một trong những lý do mà mình thấy nhiều người thích BK Control 1 hơn là Aqua Control Plus hay là Aqua Control 2. Nhưng mà với một số người á thì đây vẫn gọi là thô, kiểu như nó vẫn gây khó chịu trên da. Nên nếu bạn nào mà có da nhạy cảm mà bạn muốn dùng một cái bao tay với lại cái bát này á thì bạn nên tìm những cái bao tay nào có cái chất liệu kết hợp giữa lycra với lại polyester á. Tại vì theo mình tìm hiểu á thì đó là cái chất liệu bao tay X-ray pad khuyên dùng với lại cái bát Aqua Control 2. Ví dụ như bạn có thể tham khảo cái bao tay mà mình tìm thấy là bao tay của Ready Kick, nó được kết hợp giữa lycra với lại polyester á. Đó thì bạn có thể tham khảo qua. Còn khi mà nói về tốc độ á thì nó là một cái bát có cái tốc độ dạng trung bình, thì nó sẽ nhanh hơn với là cái bát IKEA. Theo mình biết là nó sẽ chậm hơn Aqua Control 2 và Aqua Control Plus, kiểu nó thuộc dạng trung bình nhưng mà nó chậm một tí á. Thì như mình nói hồi nãy, con chuột của bạn nó cũng sẽ ảnh hưởng tới cái tốc độ của bát chuột, nên là khi mà mình mới dùng cái bát này á là mình dùng với lại con chuột Razer Viper Mini. Lúc đó mình thấy rất là ngạc nhiên là tại sao nó lại chậm như vậy. Khi mình dùng Viper Mini là kiểu nó đúng chậm luôn á, kiểu như nó đúng lạy luôn. Nhưng mà khi mà mình mua Damoshark M3 Micro á, mình dùng á thì mình thấy nó lướt mượt hơn, có khi là nó lướt mượt quá luôn các bạn thấy không. Còn nói về sự khác biệt giữa gọi là cái trục X và cái trục Y thì mình thấy cái trục Y của bát này nó sẽ chậm hơn khá là nhiều, kiểu như nó sẽ khá là ghì và nó gọi là nó khá là kiểu nó gọi là stretchy các bạn không, kiểu như nó giống như nó bị xoạch xoạc các bạn không. Ai kia nó cũng có cảm giác xoạch xoạc nhưng mà nó sẽ đỡ hơn cái bát này khá là nhiều nha. Có thể là do cái fit của mình nó mỏng và nó nhỏ nên là nó mới cho mình cảm giác như vậy. Còn khi mình thử với những con chuột có fit to hơn, ví dụ như là M1720 đi với lại Razer Viper Mini đi, thì mình thấy nó kiểu như nó ít bị xoạch xoạc hơn á. Ok,
thì nó sơ qua về cái thiết kế đi, thì cái logo của nó sẽ được in nha. Khi mà nó in như vậy á, thì khi bạn di chuột qua á, các bạn sẽ không cảm nhận được cái logo đâu, rất là ok nha. Mình rất thích cái kiểu in giống như vậy. Còn cái tên của nó thì nó hơi lừa nha các bạn. Nó gọi là BK Control, nhưng mà thật ra là nó giống với là một cái patch speed hơn là một cái patch control các bạn. Nên là cái patch này á, thì chắc mình chủ yếu recommend cho những bạn nào mà chơi những cái tựa game tốc độ nhanh đi, Apex, Overwatch, Fortnite chẳng hạn, hoặc là Deadlock. Còn những bạn nào hay chơi CS2, Valorant á, thì mình nghĩ các bạn vẫn chơi được thôi. Nếu các bạn dùng vài tháng kiểu nó break in á, nó sẽ chậm lại á, thì mình nghĩ các bạn vẫn sẽ chơi được. Nhưng mà khi bạn mới mua về có thể nó sẽ cảm giác hơi nhanh nè. Bây giờ mình dùng á thì cảm giác nó chậm hơn lúc đầu mình dùng rồi. Còn mình thì mình chơi chủ yếu là CS2 với lại Valorant thôi, nên là khi mấy tuần đầu mình xài BK Control 1 á thì mình cảm thấy nó nhanh quá. Khi mà mình dùng với M3 Micro á thì mình cũng có mua cái feed dot Obsidian Air này nè. Đây là một cái bộ feed mà thuộc dạng chậm á các bạn. Lúc đó mình nghĩ là thì bắt cảm giác bắt nó nhanh quá thì mình mua feed chậm lại cho nó cân bằng lại, rồi hiểu không? Khi mình dùng khoảng thời gian đầu á mình thấy rất là ok, nhưng mà vài tuần sau á nó break in rồi á thì mình mới cảm thấy là mình không thích cái combo này cho lắm. Kiểu như cảm giác nó khá là dính, kiểu nó dính đó các bạn không? Nó cảm giác nó khó để các bạn gọi là micro adjust, gọi là bạn di chuyển những cái cử động nhỏ, đặc biệt là sấy. Khi mình sấy với lại cái feed dot này á thì cảm giác nó kỳ lắm, mình kiểu như mình không thích đâu. Thì mình cũng không biết là mình không thích là do cái feed này là feed chậm, hay là mình không thích là do cái feed này là feed dot, hoặc là do là cả hai. Có thể là do cái feed dot này nó không hợp với những cái patch mà bề mặt nó hybrid, nó cộm giống như vậy. Tại vì khi mà mình dùng cái feed này với lại patch IKEA á, gọi là một cái patch vải mượt á, thì mình thấy dùng rất là ok, nó bớt bị dính hơn nhiều. Nhưng mà khi mà mình sấy á, nó vẫn có cái cảm giác khá là kỳ, nhưng mà nó vẫn đỡ hơn là khi mình dùng feed này với lại BK Control 1. Nên là nếu bạn muốn dùng cái feed Obsidian Air với lại một cái patch hybrid, hoặc là một cái patch nào mà nó gọi là thuộc dạng mềm á, gọi là Airsoft hoặc là Xsoft á, thì mình khuyên các bạn không nên, cảm giác nó dính lắm. Nếu mà nói mà mặt khách quan á thì mình nghĩ là BK Control 1 á là cái tấm lót chuột ngon nhất dưới 500k rồi. Nhưng mà nó không hợp với mình nha các bạn, tại vì mình thích những cái patch có cái tốc độ nó chậm hơn, và những cái patch mà có cái bề mặt nó mượt hơn các bạn. Nếu mà các bạn main những cái tựa game tracking heavy, hay là bạn dùng một con chuột mà có cái feed nó to một tí, hoặc là bạn không quan tâm về cái tốc độ của patch chuột á, mà bạn chỉ muốn có một cái patch có một cái chất lượng nó cao, thì mình thực sự là rất là recommend cái patch này ha. Ok, đến với patch chuột tiếp theo là Razer Gigantus V2. Thì đây là một cái patch chuột mà gọi là không cần phải giới thiệu rồi, đây là một cái patch chuột rất là nổi tiếng rồi ha. Thì bạn có thể tìm patch chuột này với giá cỡ từ 450 tới cỡ 580 trên Shopee hoặc là Lazada. Thì nếu các bạn không biết thì đây là cái tấm lót chuột được nhiều pro player sử dụng nhất dựa trên cái trang web prosetting.net. Thì đây cũng là cái tấm lót chuột mà mình thấy được recommend khá là nhiều trong những cái diễn đàn gaming gear. Tuy là nó được recommend nhiều như vậy á, nhưng mà với mình á thì mình nghĩ là đây là một cái tấm lót chuột nó không đáng tiền. Đặc biệt là khi hiện tại á có những cái đối thủ cạnh tranh trong tầm giá, ví dụ như là patch IKEA, BK Control và những cái patch giá rẻ khác. Thì bây giờ thì mình sẽ so sánh cái patch Gintas V2 với lại cái patch mà mình thấy rất là giống, đó là patch IKEA. Thì về tốc độ á, thì theo mình thấy nhiều reviewer và nhiều cái spreadsheet á, Google trang tính á, thấy họ nói là IKEA nó sẽ nhanh hơn Gintas V2. Với mình á, thì mình thấy cái tốc độ nó cũng tương đương nhau. Còn về cái bề mặt á, thì mình thấy nó cũng tương tự nhau rồi các bạn. Nhưng mà mình thấy á, IKEA nó sẽ mượt hơn một tí, nhưng mà nó cũng không quá đáng kể đâu. Hai patch này á, mình thấy nhiều người đánh giá gọi là nó gọi là smooth, gọi là mượt á. Với mình á thì mình thấy nó vẫn hơi thô. Nhưng nói chung á thì mình thấy là nói về bề mặt, tốc độ, cái độ bền thì mình thấy hai patch này nó rất là giống nhau. Nói về cái trục X về trục Y á, cái trục X và cái trục Y của Gintas V2 mình thấy nó không có cân bằng bằng. Và khi mình di chuyển chuột dọc giống như vậy á thì mình cũng có thể nghe được cái tiếng xoạt xoạt, nhưng mà nó sẽ vẫn đỡ hơn là cái tiếng xoạt xoạt của thằng BK Control 1. Còn nếu bạn dùng một con chuột mà có feed to á thì mình nghĩ đây cũng không phải là vấn đề quá lớn đâu. Thì đó là so sánh về chung. Thì bây giờ mình so sánh về mặt khách quan và chủ quan luôn ha. Về mặt khách quan á thì thằng IKEA nó hơn ở chỗ là nó sẽ rẻ hơn. IKEA là mình mua với giá cỡ 260 mấy, Razer Gintas V2 thì mình mua với giá là 350. Phiên bản medium luôn nha các bạn. Đây 250, đây 350. Bạn nhìn giữa hai cái patch này, bạn thấy cái patch nào nó chất lượng hơn? Tuy nhiên cái patch ở dưới nó nhìn chất lượng hơn rồi, nó dày hơn, nó to hơn, nó nhìn sang hơn các bạn. Với mình á, thiết kế của thằng IKEA nó đẹp hơn, kiểu nó full đen, bề mặt trên là đen, đế đen, full đen. Còn cái thằng Razer Gintas V2 á thì tự nhiên bề mặt nó đen, cái phần đế dưới nó xanh lè, rất là kỳ. Rồi nó có một cái mát, đương nhiên là để có một số trường hợp mà bạn lỡ bạn fix vô đây thì cách fix rất đơn giản, bạn mua cái kích thước nó to hơn thôi. Nhưng mà đương nhiên là kích thước to hơn thì giá
giá nó sẽ mắc hơn. Tuy là IKEA cái kích thước nó không bằng với lại size L của thằng Gear Top V2, nhưng mà cái số tiền bạn bỏ ra để mua cái size L thì nó có đáng như là cái việc bạn mua cái bát IKEA hay không. Tiếp theo là cái độ dày ha, thì IKEA nó sẽ dày hơn so với lại Gear Top V2. Gear Top V2 là 3mm kể cả size M và size L luôn, còn IKEA nó sẽ dày 4.4 4.5mm gì đó. Khi mà nó dày như vậy á, thì mình cảm giác chất lượng hơn các bạn. Một cái bát mỏng như vậy thì mình thấy nó cảm giác nó kém chất lượng. Một cái nữa đó chính là cái đế của thằng IKEA mình thấy nó bám bàn tốt hơn, một tí thôi. Gear Top V2 thì cái đế nó bám bàn cũng ok, nhưng mà mình thấy là IKEA thì nó bám ok hơn. Một cái điểm hơn nữa của IKEA đó chính là nó được board G cho hạng A vào 2022 và hạng B 2024. Còn thằng Gear Top V2 á, năm 2022 thì nó hạng B, năm 2024 thì nó hạng C, kiểu như nó thấp hơn một hạng so với lại IKEA. Nếu mà nói về cái ưu điểm của thằng Gear Top V2 á, nó có nhiều kích thước hơn, nó có kích thước to hơn. Thì bạn ghi ra những cái ưu điểm đó ra thì bạn thấy là IKEA nó đáng giá tiền hơn rất là nhiều so với lại Gear Top V2. Không phải ý mình là Gear Top V2 là một cái bát chuột tệ, thật ra là mình có thể chơi rất là tốt với nó, nhưng mà cái giá tiền mà bạn bỏ ra thì mình thấy nó không có phù hợp với lại cái mặt bằng chung. Nhưng mà nếu mà bạn nào mà cần một cái tấm lót chuột đến từ một cái thương hiệu nổi tiếng á, thì Razer nè, và được nhiều người chơi và nhiều pro player sử dụng á, mình nghĩ là chắc là trong tầm giá 500k thì chỉ có Gear Top V2 thôi. Đây cũng là một lựa chọn để bạn đáng cân nhắc. Tuy là mình không recommend, nhưng mà nếu mà các bạn thật sự muốn á, chắc đây là lựa chọn ok nhất rồi. Bây giờ mình sẽ tóm gọn lại đi. Thì nếu mà nói về tốc độ từ nhanh tới chậm á, khi mà mình mới mua á, thì Bacon Pro 1 nó sẽ nhanh nhất, xong rồi tới Bad IKEA, xong rồi tới Gear Top V2. Còn sau khi mà nó break in rồi đó, sau khi một khoảng thời gian mà mình dùng thì Bacon Pro 1 nó vẫn sẽ là cái bát nhanh nhất, sau đó là tới Gear Top V2, xong rồi tới IKEA. So sánh từ độ thô nhám nhiều đến ít á, Bacon Pro 1 nó sẽ thô nhất, sau đó là Razer Gear Top V2 và sau đó là IKEA. Gear Top V2 với IKEA mình thấy nó cũng na ná nhau. Còn về sự tương thích với lại feed dot á, IKEA và Gear Top V2 á đều có thể dùng được feed dot, còn với lại Bacon Pro 1 á chắc chỉ dùng được với những cái full sketch thôi. Còn nếu nói về cái độ hút ẩm từ nhiều tới ít á, theo như mình test qua thì IKEA nó sẽ hút ẩm nhanh nhất, sau đó là tới Gear Top V2, cuối cùng là Bacon Pro 1. Bacon Pro 1 hút ẩm rất là chậm luôn nha bạn, chậm hơn nhiều so với là hai cái bát này. Nếu bạn muốn cái bát chuột của bạn giữ được một cái tốc độ nó ổn định, nó không có bị thay đổi nhiều bởi độ ẩm á, thì bạn cần một cái bát hút ẩm nhiều. Thì điều đó cũng có nghĩa là IKEA trong ba cái bát này là cái lựa chọn tốt nhất để bạn chơi trong những cái môi trường có cái độ ẩm cao, hoặc là nếu mà các bạn đổ mồ hôi tay nhiều á thì IKEA ha, IKEA hoặc là Gear Top V2 mình thấy ok. Nhưng mà IKEA mình nghĩ nó sẽ tốt hơn á, tại vì nó dày hơn. Cái nước á, khi mà bạn thấm vô rồi á, cái bát của bạn càng dày á thì nó sẽ càng thấm xa hơn, càng ít bị ảnh hưởng cái bề mặt hơn, các bạn không? Nó giống như các bạn đổ nước lên một cái tờ giấy so với các bạn đổ nước lên một cái nệm. Tóm tắt đơn giản là hút ẩm càng nhanh, càng dày, càng tốt. Còn nếu mà nói về cái giá trị tổng thể á, cái chất lượng trên giá tiền, thì mình nghĩ là Bacon Pro 1 nó sẽ là option đáng tiền nhất, sau đó là đến IKEA và sau đó là đến Gear Top V2. Còn về thể loại game á thì mình nghĩ là bạn có thể dùng cả ba bát này để chơi những cái tựa game tốc độ chậm như CS2, Valorant, hoặc là những tựa game FPS tốc độ nhanh như là Apex, Overwatch được luôn. Nói chung là chậm nhanh gì mình nghĩ bát này đều ok. Nếu mà nói mà các bạn thực sự là main những cái tựa game mà tốc độ nhanh luôn á, thì mình nghĩ là các bạn nên tìm những cái option khác nó nhanh hơn. Thì đó là kết thúc video. Mong là các bạn học được một cái điều gì mới qua cái video này, và mình mong là mình đã giúp ích được cho các bạn trong cái việc tìm kiếm và chọn mua một cái bát chuột nó phù hợp. Thì cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.